nhìn ngắm ánh sao rơi lòng tê tái, giấc mơ về hạnh phúc não nề, hoàng hôn mãi mê bình minh trong thất thời. Trôi sương đêm trong lòng mỏi mòn, gầy hét người con gái đêm hạt mưa, khóc cho vừa vụn vỡ mong chờ, còn lại đây cô đơn vây quanh giọt nước mắt ai, chỉ cần ai thôi về đây bên tôi, cùng nhau đi hết trên con đường xanh màu, chỉ cần ai thôi đường đời muôn lối, cùng tôi đi mãi đến nơi hồng hoang, chân gian muôn bóng hình khác khi một tên ai. Bà Linh là người tham lam vô độ mà. Chắc chắn là bà sẽ để ý đến của cải bên nhà chồng. Tao đảm bảo là bà đang có kế hoạch gì đó. Và thằng Tùng chắc chắn sẽ ra riêng. Ơi, hơi sức đầu để ý chuyện Thiên Hạ ông ơi. Nè, cầm xài chơi. Cái này là một chút hưởng xá từ trại Thùy Dương đó mày. Cũng tạm tạm. Cầm thêm cái này nữa. Tao có việc khác muốn nhờ mày. Chà, nhìn cọc tiền cũng cứng quá ha. Nhưng mà vụ gì vậy? Nói để biết, chứ không thôi nhận tiền rồi mà làm không được, mất uy tín chết. Uy tín cái con mẹ gì mày. Mà vụ gì? Tao muốn nhờ mày tìm giùm tao khoảng chục thằng lái xe thiệt là cứng. Chi vậy? Thò hàng lậu hả? Ừ. Hàng gì vậy? Biết tới đây đủ rồi mày. Coi bộ vụ kiếm người này hơi căng rồi nha. Căng con mẹ gì. Có tiền là có người thôi. Nếu như mà dễ vậy, ông kiếm thằng này làm gì, đúng không? Thật ra là tao muốn mày có một chút tiền cò. Chứ nếu cần thì búng tay một cái, thiếu cha và thằng gật đầu. Thôi được rồi. Nhưng mà ông phải cho tôi tham gia vụ này. Không có tiện đâu. Mày ở nhà ngồi không mà hưởng tiền cò, tao thấy sẽ tốt hơn. Ông hiểm với tôi thì có. Tao nói không được là không được. Mày ráng kiếm một thằng có số má đi, để nó làm đầu tàu giùm tao. Rồi nay mai có tin gì á, gọi điện báo tao biết. Bây giờ tao có việc phải đi, nghe chưa? Ok. Nhà nội anh Dương đẹp thiệt ha. Mình mà được ở đây qua đêm á chắc là thích lắm. Đêm ở đây có gì đâu mà vui. Có tôi nè. Tôi mà bài trò rồi là chắc chắn có cái để chơi nè. Chơi cái gì? Thì cứ từ từ. Ủa mà sao không thấy anh Dương ha? Anh ở công ty rồi, chút nữa về. Té xe, nằm bệnh viện, mà còn phải đi làm nữa hả? Công việc thì phải chịu thôi. Ủa mà sao quan tâm tới anh Dương quá vậy? Tao nói vậy mà mày cũng ghen đó hả? Tất nhiên là phải ghen rồi. Có người yêu vừa giàu vừa đẹp trai, phải biết ghen chứ. Nói mà không biết mắc cỡ. Ủa mà thằng áo vũ cơ hàng đâu rồi? Nó ở đây chứ ở đâu. Chắc là trốn ở trong phòng rồi. Ủa nó ra chào em hơn một tiếng đi. Nhưng mà mình chưa có chào bà nội anh Dương nữa. Thôi tự nhiên đi. Bà nội anh Dương không có chấp nhất bắt lỗi đâu mà lo. Biết là vậy, nhưng mà mình cũng phải chào hỏi một tiếng, để người ta biết mình là con nhà gia giáo chứ. Tôi biết là anh gia giáo rồi. Bây giờ bà nội đang ở trong phòng coi tivi. Mà coi tivi thì không thích bị người khác làm phiền, hiểu không? Ừ, vậy thôi mình chụp hình đi. Cảnh ở đây đẹp quá. Lần trước á chụp chưa đã, bây giờ mình đi vòng vòng chụp cho hết đi.
Ừ, được đó. Cái vụ chụp hình là tôi khoái nè. Chụp xong bỏ lên Facebook cho nó sướng. Bà này tối ngày chỉ có nhiêu đó thôi à. Trời ơi, nhỏ Nga là mẫu đẹp mà, dĩ nhiên là nó khoái chụp hình rồi. Ừ, thôi mày đừng chụp. Chụp mình tôi thôi, để coi lần này có cái bóng trắng nào trong hình không. Nói gì nghe ghê quá à. Thôi tao không chụp đâu. Thôi hai đứa bay chụp đi, tao đi vòng vòng đây khám phá cái. Thôi kệ nó đi, chụp đi. Ông canh cho kỹ nha, coi trong ống kính có bóng trắng nào không đó. Lên, 1, 2, 3. Gì vậy? Có ai dưới kia á? Ai? Chắc ông bà Mão chứ ai? Không phải chú ba Mão đâu. Chắc là thằng áo vũ cơ hàng rình đập bà chứ ai. Không phải. Thấy ghê lắm. Mặt mày gớm ghiếc lắm. Mày gặp ở đâu? Dưới cánh cua gỗ á. Trời đất, mày tới đó làm gì? Tại tao tò mò. Tò mò con mắt của mày đó. Tao còn bị cấm nữa. Sao lại bị cấm? Tại phía sau đó là vườn rau của nhà. Ở đó nghe nói là có rắn rết rồi tùm lum tà la hết đó. Tới đó chỉ có mang quạ thôi. Nhưng mà rõ ràng tao thấy có ai ở cánh cửa gỗ mà. Chắc là người nào đó ở trong nhà này thôi. Người nào là người nào? Làm sao tao biết người nào được? Nhà này cả 100 người. Người làm công, rồi công nhân cà phê nữa. Làm sao tao biết được? Nói chung là vườn này rộng lắm. Mày đừng có đi lang thang một mình. Vườn nhà mày làm như trong rừng vậy, không cho đi lang thang. Thôi mệt quá, đi vô nhà. Nè, nhà mình có mấy người làm công? Có 3 người. Tôi, Di và chú Ba Mão. Và ai ở bên kia hàng rào cuối vườn? Làm gì có ai? Sao Nga hỏi vậy? Tại con Hương nó thấy có ai ở bên kia rào. Ra coi trận trộm đó. Bên khu kia riêng biệt. Chắc là con nít leo rào vô phá. Chứ làm gì mà có ăn trộm. Trời đất, biệt thự mà con nít cũng vô được. Không có an ninh chút xíu nào hết. Chắc chắn không phải là trẻ con. Tôi đảm bảo đó. Vậy chắc công nhân của trại đó. Thôi, tôi thấy không có an tâm đâu. Ra kêu ông Ba Mão tới đó coi sao. Tôi đang bận nấu cơm. Nga tự đi đi. Nè, tôi biểu chị đi kêu chú Ba Mão cho tôi, chị có nghe không? Vậy khi nào tôi xong việc đã? Chị Gì? Đi kêu chú Ba Mão cho tôi đi. Ủa? Mày làm gì ở đây vậy? Nó là ô xin nhà này mà. Vậy hả? Ra tù hồi nào vậy mày? Nghe anh Dương nói trại gió hú chẳng toàn tù nhân hoàn lương. Mình cứ nghĩ là dân đó chặt chẽn lắm.
không có nghĩ là nó xinh xắn, nó hiền từ vậy chứ gì. Không dám hiền từ đâu, nó ăn cắp tiền nên mới phải vô tù đó. Hèn gì. Hỏi nó sao sổ khám, nó làm thinh à. Coi chừng đó, nó ăn cắp mấy món đồ của bà nội xong rồi nó biến mất tiêu là khỏi kiếm luôn đó. Sao vậy? Đám thương Nga làm em khóc đúng không? Tôi mới vừa gặp một người mà tôi không muốn gặp. Đúng là xui xẻo thiệt. Ai? Hương, con chú Khải của tôi. Em với Hương là bà con chú bác hả? Hương là người kêu công an bắt tôi vì tội ăn cắp. Ủa, nhỏ này con của bác Hương thiệt hả? Ừ, đúng rồi. Nó ăn cắp 10.000 đô của má tôi nên mới phải vô tù đó. Chị em gặp nhau trong hoàn cảnh này ê mặt quá ha. Ai làm nấy chịu. Nó mê thì thôi, mắc gì tôi phải ê. Xinh đẹp vậy bị dính vô tù tội. Không dám yêu. Đúng là Sao, các con ăn vừa miệng không? Dạ, ngon lắm bà. Chị Thùy á, giỏi nấu ăn lắm đó. Có người làm như vậy thì ai cũng muốn hết trơn á. Chị Thùy là người nhà, chứ không phải người làm. Nội, thì ra Di nhà này với lại Hương là bà con đó nội. Bà con là sao? Dạ, nhỏ Nga nó nói giỡn chơi thôi à, chứ đâu có bà con gì đâu nội. Trời ơi, Hương còn sĩ diện nữa. Phải nói ra cho mọi người biết để mọi người còn đề phòng nữa chứ. Có chuyện gì mà căng thẳng vậy? Dạ, Di là chị, con của bác con. Mỗi người một việc, có gì đâu mà con phải sĩ diện hả con? Di từng ngồi tù vì tội ăn cắp. Nhận bà con với Di thiệt là xấu hổ. Trời đất ơi, con nhỏ đó từng ngồi tù vì tội ăn cắp. Hồi trước con nghe con Hương nó kể là có người chị bà con phạm tội ăn cắp. Con đâu có ngờ là con Di nhà này. Bởi vậy nhìn mặt nai ai ngờ là cáo chín đuôi. Người ta ai cũng có lúc sai, mình phải tạo cơ hội cho người ta làm lại. Bà tin Di nó không phải là đứa tệ, cho dù nó đã từng ở tù. Khi nhận Di vào làm, bà đã biết thông tin về nó, cho nên cái chuyện này á chấm dứt ở đây nghe. Qua sói dạo này không xuất hiện nữa sao? Chắc là nó lạnh rồi. Cái dí em cũng nặng dữ à. Nặng vậy đó mà còn bị nó ám kìa. Dạ. Thằng em anh đây hả? Ừ.
Mấy đứa bảo vệ nói tối đó chú em quậy quá, cho nên bảo vệ kéo ra khỏi quán bar. Còn đám nào hè tới đánh hội đồng tụi nó không biết. Bảo vệ gì kỳ vậy? Sao để dân khác tới đây đánh khách trong địa bàn của mình? Anh thông cảm, khách đông quá. Tụi nó coi trong bar không là đã đừ rồi, sao tụi nó giải quyết nổi chuyện bên ngoài. Tóm lại là chú không biết đám nào đánh em của anh. Tụi nó nói đánh nhau xung quanh chuyện gái gú thôi. Cứ nhắm ngay bằng thằng nào tối hôm đó tới gây sự với tụi em đây là ra hết thôi. Mà cậu xích mích với đám nào thì 100% đám nó chơi cậu rồi. Thôi được rồi, anh hiểu rồi. Dạ, cảm ơn em. Mà voi sói còn làm ở đây đúng không? Còn em, nhưng mà con nhỏ này nó lặng học dữ lắm. Thôi, em có chuyện phải đi làm đây. Hai anh em ngồi chơi nghe. Dạ. Chắc chắn là anh ta mướn người đánh em chứ không ai. Mẹ anh, hồi chiều ngồi chung mâm với nó, em chỉ muốn đập vô mặt chó đó thôi. Mày bình tĩnh đi. Đánh nó mà không chứng cớ, không lý do, chỉ bằng tiếng thêm chết lợi gì. Em mà nắm được lý do, có chứng cứ là cũng chết với em. Chị đã đợi đi. Tùng nó vô nó kiếm em á. Chuyện em với thằng Tùng xong rồi, nó mà làm quạng anh cho nó hút cháu. Thôi mình về đi, còn phải rảo quanh trại nữa. Tư Rỗ mới về vài bữa. Khỏe hả? Cũng khỏe. Có cần gì hú nha. Chỗ của mày không hợp với tao nên thôi hú. Tao đi à? Thằng đó là thằng nào vậy anh? Mặt tôi. Nhưng mặt nó rất là côn đồ. Lại gọi chung với hoa sói nữa, chắc không tốt lành gì đâu. Thằng đó là tay chuyên nghiệp ở tù. Nó ra vô tù như cơm bữa vậy. Vậy thì đúng rồi, thành phần bất hảo không muốn hoàn lương đâu mà. Chính như vậy mà anh không muốn em dây dưa với những loại người như Tư Rỗ này. Chắc là Tư Rỗ đang cặp với con hoa sói, bởi vì cái mặt nó mới kênh nhìn em. Thôi, đừng có quan tâm tới hoa sói nữa. Nhưng mà nếu em không nói tới thì em sẽ tức lắm. Em để đầu óc mình nghĩ tới chuyện khác đi. Vậy Bực mình dễ sợ. Bà nội anh suốt ngày cứ bao che cho cái con Di đó không à. Tâm bà nội của anh là vậy đó, không thích ai động tới người làm của mình. Tới một lúc nào đó nó ăn cắp đồ của mình rồi nó bỏ đi, lúc đó mới sướng. Anh không nghĩ con Di nó tệ là vậy đâu. Phải rồi, anh đừng có quên là nó đã từng ngồi tù nha. Nhà anh á, toàn là dân ở tù ra không hả? Em không cần phải cảnh báo vậy đâu. Nói chung á là em ghét cái con Di đó ngay từ cái nhìn đầu tiên. Chắc là tại em có giác quan thứ 6, cho nên là mới lần đầu tiên nhìn nó là em đã cảm thấy nó là người xấu rồi. Bà nội anh cứ binh nó chằm chằm như vậy. Để rồi coi, em có nhìn người sai không thì biết. Riết rồi càng ngày á, anh thấy em càng giống tính má anh. Giống chỗ nào? Thì tự cao, đồng bóng. Anh dám nói vậy hả? Em thích giống má anh đâu nha. Giống anh á thì hai người cùng phe, có lợi cho em mà. Thôi khỏi, em thấy má anh không có cần ai cùng phe hết. Em cũng vậy nữa. Em thấy em một mình một cõi như vậy là em vui rồi.
Giống như nhà em á, em một mình một cõi, má em đâu dám đá động gì tới em. Anh nghĩ tới cảnh sau này em với má của anh giống như má của anh với nội bây giờ, thiệt là quái quá. Vậy thì xu. Xu thì xu, xu đi, anh có người khác liền. Anh nghĩ ai cũng đủ can đảm để lấy một người chết vợ giống như em hả? Không tin thì em cứ xu thử đi rồi biết. Em không thích anh nói vậy đâu nha. Thì anh cũng đâu có thích em nói anh chết vợ đâu. Em nói đó là sự thật mà. Em nói như vậy có nghĩa là em đã chấp nhận rồi, cho nên em mới nói. Anh tưởng làm vợ hai người ta vinh dự lắm hả? Anh mệt suy nghĩ của em quá. Anh đó thấy mệt, còn em thì phải nghĩ. Đã thương anh rồi thì em phải nghĩ chứ. Trời đất ơi, nhà anh có hai bà nào cũng như bà Hoàng, phục vụ cũng mệt lắm chứ bộ anh tưởng hả? Không cần ở nhà này thì không cần phải phục vụ ai hết. Căn biệt thự đồ sộ hoành tráng như vậy, mình không ở, đứa khác nó ở, tội tình gì? Được cái này á, mất cái kia. Em đừng có tính toán quá. Em thì nghĩ rằng mình cứ sống theo cách của mình, rồi mình làm sao đó bắt người khác cũng phải sống theo cách của mình. Anh nghĩ sau này anh có vợ, anh sẽ không để vợ anh ở đây đâu. Mặc dù đó là nơi anh sinh ra và lớn lên. Anh đừng có lo, em thừa sức để phục vụ chiều chuộng hai bà của anh mà. Không phải là anh sợ hai bà. Vậy anh sợ cái gì? Nói tóm lại, anh không muốn vợ anh ở đây. Em hỏi thiệt nha, anh không thích mình ở đây có phải là vì Úc Lan không? Đó là anh nghĩ cho em thôi. Em thì thích ở đây. Chỉ có căn biệt thự này mới đủ gốc ghét và vị thế để xứng tầm của mình thôi. Nó cũ kỹ quá rồi. Anh thích ngôi nhà hiện đại hơn. Trời, thì bây giờ mình cứ thâu tóm cái đã, rồi mai mốt anh muốn đập đổ, anh muốn bán, hay là anh muốn xây lại gì đó, thì đó là chuyện của mình, anh lo cái gì? Hai đứa mình chưa tới đâu hết, em lo xa quá làm gì? Ha, bỏ bạn bè ra đây để mà ngồi tò tí te ha. Anh thấy bà nội đang muốn nói chuyện với bạn của Nga, cho nên để cho mọi người tự nhiên đó mà. Anh Dương hiểu ý bà nội mình ghê á. Anh Dương, anh sống từ hồi nhỏ với bà nội, anh không hiểu thì ai hiểu. Ủa, mà thằng Tùng đâu rồi? Sao nãy giờ không thấy nó? Ăn cơm xong là nó phóng đi rồi. Nó đâu có cùng đẳng cấp để mà ở chung nhà với tụi mình. Em đừng nói chuyện đẳng cấp, bà nội nghe được, không vui đâu. Bà nội anh Dương á, thương người từng làm lỡ, từng phạm tội, bà hay ghê á. Chứ như em á, em thấy con Di làm sợ chạy mất dép rồi. Nội khác, mày khác, không so sánh mày. Mà công nhận, con Di nó nai hơn cáo nữa. Vậy mà từng ở tù, không biết làm chết. Bởi vậy mới nói đàn ông là loại động vật dễ sập bẫy nhất. Em tự tin quá rồi đó. Nè ông Dương, nai hay là cáo bây giờ dễ lẫn lộn lắm. Chơi với Thư Nga cả chục năm rồi mà tôi còn không biết Nga là nai hay cáo nữa đó. Nhiều khi yêu phải cáo còn hay hơn. Sao anh nói vậy? Tại vì anh Dương đã từng yêu nai rồi. Anh mới đi chơi về hả? À, anh với anh Đạm mới đi Lai Rai về. Anh Đạm cũng ngồi quán sao? Ủa sao không? Đâu có ai tu như em đâu. Bữa nào á chắc phải mời em đi bar mới được á. Không có dám đi theo anh đâu. Ủa, mình vô đó mình chơi đàng hoàng, có gì đâu xấu. Mà em tìm gì ở đây vậy? Tôi đỡ sách. À, tôi cho anh coi cái này. Anh coi đi. Thời buổi này mà em còn gửi thư tình cho anh hả? Cứ mở ra coi đi, đừng có nói nhảm nữa. Năm giờ xe chạy. Số xe 7714. Anh chờ em. Của ai vậy?
Để coi. Ngày 31 tháng 7 năm 2013. Vé xe còn nguyên mà. Vậy là chủ nhân của cái vé đã không đi chuyến xe này. Không biết vé của ai. Cái tờ giấy viết anh chờ em. Vậy là chủ vé xe phải là nữ. Không lẽ là chị Thùy? Chỉ không thích đọc sách thì làm sao bỏ quên vé ở trỏng được. Nhưng mà ai thì cũng trễ xe. Chắc chắn là có một cuộc chia tay rồi. Em tưởng tượng cũng giỏi quá à. Không phải sao? Vé xe còn ở đây thì chia tay là chắc rồi. Nhiều khi đây cũng là một cuộc đi chơi thôi. Không đi lần này thì đi lần khác, với một cái vé xe khác thì sao? Lạc quan cũng tốt, nhưng mà tôi không nghĩ vậy. Nè, nói em đừng có giận nha. Anh thấy em bị ám ảnh bởi mấy vụ án trong phim hình sự của Mỹ rồi nha. Tôi ghét nhất là ai nhắc tới vụ án. Thiệt là nhạy cảm quá. Ai từng ngồi tù thì cũng giống tôi thôi. Mà em đưa anh coi mấy thứ này làm gì? Thì của nhà anh mà. Định đưa, coi anh có biết gì về nó không? Thời gian này tôi chưa phải là người trong nhà này. Em nên đưa cái này cho Hai Dương hoặc là ba của tôi thì tốt hơn. Hai người đó thì tôi không dám rồi. Tốt nhất là cứ cất nó vô sách. Anh thấy là em cũng tò mò quá ha. Tôi đâu muốn tò mò đâu. Nhưng mà cái quyển Đò Gió Hú này nó cứ ám ảnh tôi. Anh thì anh đọc cuốn này rồi. Em bị ám ảnh bởi cuộc tình bi thảm trong đó hả? Phần nào đó thôi. Quyển sách này cứ theo tôi như muốn nhắn nhủ điều gì. Đúng là khó hiểu quá. Tôi không có ý định mượn cuốn sách này đâu. Nhưng tự nhiên nó rơi trúng vô tôi đó. Sách nằm trên kệ nó rơi xuống đất là chuyện bình thường. Có cái gì mà đáng nói đâu. Cái bất thường tôi sắp kể nè. Bữa đó tự nhiên tôi thấy cuốn sách để trên bàn. Ai mở ra sẵn ở trang 30-31. Cuốn sách mở ra ngay trang 30-31, như muốn tôi đọc những dòng chữ này nè. "31 là ngày cuối tháng, nhưng là ngày bắt đầu cuộc sống mới của chúng mình. T. Chúng mình. À, nghĩa là có tới 2 người. Tôi cũng nghĩ như anh. Nhưng lúc đó tôi cũng chưa tò mò tới mức mở bao thư ra coi bên trong nó là gì đâu. Mới đây tôi còn nằm mơ. Không. Út Lan, tôi có cảm giác người ta muốn tôi tìm hiểu chuyện gì đó liên quan tới cuốn sách này. Chuyện gì là chuyện gì? Mà người ta là ai? Em tưởng tượng giỏi quá ha. Anh thấy á, chẳng có gì quan trọng hết. Nói chuyện với anh á, tôi thà nói chuyện với cái gốc cội còn sướng hơn. Thôi, trả nó về chỗ cũ. Mà anh đi với anh Đảm nên về sớm phải không? Ngày dài tháng rộng, về sớm một buổi có sao đâu. Không có chị Hoa Sói cũng buồn ha. Em lại móc ngoéo anh đó hả? Chuyện anh với con nhỏ đó coi như xong rồi, nhưng mà chưa có kết thúc thôi. Nhắc tới nó là nghe bực chứ buồn gì. Kêu bồ là con nhỏ, là nó. Nghe phô quá à. Cái gì em cũng nói được vậy? Thì tại có người nghe thì tôi nói. Tốt, tôi muốn nghe chuyện của em. Em nói đi. Chuyện gì chứ? Hả?
Nó gài cách nào để em ngồi tù? Anh muốn biết thiệt sao? Anh chỉ muốn biết để hiểu hơn về con người đó thôi. Chuyện không hay ho gì. Thật tình là tôi không muốn kể. Nhưng tới nước này rồi, làm thinh cũng dở. Cuộc đời của tôi thay đổi 180 độ khi ba mẹ tôi mất vì tai nạn giao thông. Anh cảm nhận được nỗi đau mất mát này. Khi ba mẹ mất, tôi về sống với nội và chú thím của mình. Ở ngôi nhà đó, ngoài ông nội ra, tôi biết mình không được ngoan nghênh. Rồi chuyện gì đã xảy ra? Cô Út tôi có hứa là sẽ lo cho Hương đi du học. Nhưng sau khi ba mẹ tôi mất, ông nội tôi muốn cô lo cho tôi. Chắc nội em có chủ đích riêng à? Tôi hiểu. Nhưng chú thím với Hương thì đâu muốn như vậy. Sau khi nội được cô Út bảo lãnh đi nước ngoài, tôi càng bị đối xử tệ. Tệ tới mức phải đi ra khỏi ngôi nhà đó. Đi khỏi nhà mà vẫn 9 ngày tôi xách ba lô ra khỏi nhà, là ngày bi kịch nhất đó. Hương nó làm cái gì để em phải vào tù vậy? Nếu mà nói một mình Hương thì chắc không đúng. Chắc là Hương với thím tôi bày ra chuyện đó. Đứng lại. Có chuyện gì không Hương? Giải nai hả mày? Đưa ba lô đây tao xét. Tao mất 10.000 đô. Chỉ có mày chứ không ai vào đây hết. Con không có lấy gì hết á. Thím đừng có nói bậy. Bậy hả? Mày bỏ cái ba lô xuống để cho con Hương nó xét. Không, con không có lấy gì trong nhà này hết. Được rồi, để tao gọi điện thoại kêu hàng xóm đến làm chứng trước khi xét ba lô của mày. Trời ơi, có chuyện gì mà kêu mùa qua đây không biết nữa. Ai mà biết đâu, nó kêu thì qua thôi chứ biết cái gì. Dạ, mẹ con bị mất 10.000 đô, nghi nó lấy mà nó không cho xét. Ý trời, con cháu ở trong nhà mà không lẽ... Lẽ phải gì? Nếu mà không lấy thì cho người ta xét đi. Con không có lấy. Không có ai được quyền xét võ con hết á. Mấy chị nghe nó nói coi có tức không? Cây ngay không sợ chết đứng. Không ăn cắp thì đưa võ cho người ta xét đi con. Nếu không có thì phải xin lỗi con đó. Danh giá dữ ha. Cứ đưa đây xét đi rồi tính. Để coi cái gì đây? Cái trời đất ơi. À, nè, má coi nè. Mấy gì coi nè. Con có đổ quan cho nó rồi nha. Mấy gì làm chứng cho con nha. Khốn nạn. Mày tệ đến vậy là con. Vợ chồng tao coi mày như con, lo cho mày từng chút một. Vậy mà mày Mấy người gài tôi. Gài? Ai gài mày hả con quỷ kia? Thím với Hương gài tôi. Chứng có rành rành ở đây mà mày còn chối hả? Mấy chị làm chứng giùm mẹ con tôi nha. Con này đó hả, phải cho nó vào tù nó mới sợ. Tôi không sao thoát khỏi cái bẫy mà họ đã giăng. Lúc đó chú của em ở đâu? Chú tôi đi công tác. Mà có chú tôi ở nhà thì cũng không thay đổi được gì. Tại sao má con Hương lại làm vậy với em chứ? Lúc đó tôi không biết. Tới lúc tôi ở tù, tôi suy nghĩ miết thì cũng ra. Tại sao vậy? Hương gài tôi vì chuyện đi du học thôi. Nếu tôi ở tù thì người đi du học chắc chắn là Hương. Họ đúng là độc thiệt. Với tôi thì chuyện này như mới xảy ra ngày hôm qua. Tôi hận lắm. Ham chơi như Hương mà đòi đi du học, đúng là lạ thiệt. Anh biết Hương hả?
Nói chứ em không tin Hương là mối tình đầu của anh. Vậy hả? Sao em biết Hương? Thì Hương chơi thân với Nga mà. À, mà sao hai người chia tay vậy? Có chia tay gì đâu. Hồi trước chỉ là anh thích Hương thôi. Cũng may là anh kịp nhận ra mình ngốc khi thích người vậy. Hương mới kể xấu tôi với mọi người. Kiểu này chắc tôi không làm ở đây được lâu đâu. Em làm cho bà nội của anh, chứ không phải là làm cho Hai Dương hay gì Ba Linh đâu. Nội á là người hiểu chuyện, em không có gì phải lo hết. Anh tin tôi sao? Tin chứ. Anh còn có ba, có bà nội. Ráng mà giữ lấy để sau này không ân hận. Nè, đừng có lên giọng chị Hai nha. Anh biết mình phải làm gì. Vậy anh tính làm gì? Chơi nhiều cũng đủ chán rồi. Chơi chán rồi, anh sẽ làm cái gì khác cho khỏi chán. Em cho anh một lời khuyên thử coi. Tôi lấy tư cách gì để khuyên cậu chủ đây? Thì tư cách bạn bè. Anh chưa bao giờ nghĩ mình là cậu chủ của ai hết. Anh may mắn vì có nhiều người thân bên cạnh. Anh nên làm gì đó để đem lại niềm vui cho người thân của mình. Anh sẽ cố. Cảm ơn cô bạn nhỏ. Bạn là bạn, chứ làm gì có chuyện lớn nhỏ. Bạn nhỏ nghe dễ thương hơn, gần gũi hơn. Nói thiệt nha, tôi thích thấy anh làm, chứ không thích nghe anh cảm ơn. Bắt đầu từ ngày mai, anh sẽ trở lại công ty để làm việc. Bộ anh chê công việc ở trại gió hú hả? Không phải. Trại gió hú có anh Đảm với Tấm Đủ là quá ok rồi. Về trại gió hú á cũng chỉ vì lũ trồn mình đang nuôi thôi. Sao anh lại thích nuôi trồn? Đúng ra thì anh thích nuôi trồn chỉ để sản xuất cà phê trồn thôi. Nhưng tất cả mọi cái chỉ mới bắt đầu thôi. Nếu như có đam mê thì anh sẽ làm được. Trước đây anh không có suy tính gì hết. Khi nghe nội nói về sống ở biệt thự Liễu Mai này, khi anh về đây, anh mới thấy mọi cái và mọi thứ đối với anh rất là xa lạ. Một đứa làm công bỗng nhiên trở thành cậu chủ. Thật ra thì anh đang lơ lửng. Cái gì á cũng cần phải có thời gian. Tôi bị sốc tới mức bị trầm cảm khi ba mẹ mất. Toàn bộ tài sản phải thanh lý hết để giải quyết nợ nần trong làm ăn của ba mẹ. Tôi giống như bị rơi trong những giấc mơ. Khổ quá là rơi trong mơ còn giật mình tỉnh dậy. Còn rơi như tôi á, chỉ chờ tới lúc chạm đáy vực mà thôi. Thật kinh khủng đúng không? Tôi đã bị rơi 2 lần. Lần ba mẹ tôi mất và lần tôi bị vào tù. Nhất định tôi sẽ không để cảm giác đó lặp lại thêm một lần nào nữa trong đời. Em cừ lắm. Tại cuộc sống tôi phải như vậy, chứ cừ cái gì mà cừ. Ngày mai anh sẽ đi làm lại. Muốn làm một cái gì đó cho riêng mình. Anh sẽ tích lũy kinh nghiệm cho mình từ công ty của gia đình. ủng hộ anh cả hai tay luôn. Cảm ơn em. Ta chờ mày phát quải lên. Tôi còn quải hơn ông nữa nè. Có tin tức gì của nó không? Không có tin tức mà tôi dám tới đây gặp ông à? Mà ý bà bạn sao? Ta đã bàn với cô Ba Linh. Chuyện này dễ gì bà bỏ qua. Nhưng có điều là phải liều đó nha. Mày nói sao? Nói mẹ nó ra đi. Lê ngang hoài, mệt quá. Thì mình vô rừng đặt cọc thẳng với thằng Tư Lạo, khỏi qua tụi đầu đậu. Dễ gì tụi nào nó bỏ qua cho mày.
tụi nó làm được thì mình cũng làm được. Mình cứ lẳng lặng mà làm, ai kêu ông hê lên làm gì. Rừng mù mịt, biết đường đâu mà tìm. Chuyện đó ông khỏi phải lo. Miễn sao ông nói với cô Ba Linh chi tiền là ok. Có tiền thì tôi mới tính tiếp được. Bà làm tiền ký đó nha. Sao? Tiền ký hả? Phải đặt cọc bạc tỷ thì nó mới cho mình cô gỗ. Mà tiền đặt cọc á, nó phải cân bằng ký, chứ nó không có thời gian đếm đâu ông ơi. Chà, vụ này có khó nhai à? Dân đi buôn lậu gỗ á, nó phải vay tiền nóng tiền nguội để đặt cọc đi kìa. Nếu như bà Linh không chịu chi thì tôi đi vay để hùng với người khác à. Mày cũng máu quá hả? Tôi không có tiền, nhưng tôi thấy vụ này ngon ăn nên tôi làm liều. Chứ cái phi vụ này á, mấy chục năm chưa chắc là có. Trúng mánh đợt này á, tôi về nghỉ già luôn. Mày nói đúng. Sau khi vụ này trúng mánh, chắc ta cũng dạy nghệ luôn. Chứ theo cái nghiệp này, có ngày ta cũng vào sổ khám như thằng Tử Đạt. Ông suối quẩy quá à. Tự dưng nói tới thằng Tử Đạt làm gì? Chứ ta nói không đúng sao? Trông như nó mà còn phải trả giá đó. Nếu như ngày đó Tử Đạt không tranh ăn với bà Linh thì tôi cũng không chơi nó đâu. Nghĩ lại lương tâm tôi cũng rai rứt lắm chứ bộ. Cũng may là Nam Nhật không biết chuyện này, chứ nếu không thì tôi cũng khó sống tới bây giờ. Mày mà cũng biết rai rứt, ta tưởng lương tâm của mày bỏ cho chó nó nhai rồi chứ. Chuyện làm ăn, anh em ở trong nhà muốn tranh cũng không tranh được. Bây giờ ông tính sao để tôi còn kiếm người? Thôi được, để sáng mai tao bàn bạc với cô Ba Linh, rồi tao sẽ báo với mày. Tôi chỉ chờ ông tới ngày mai thôi đó nha. Anh đã. Ủa, giờ này mày không ở nhà với bệ phôn, đi đâu vậy? Hôm nay tới coi trực của em mà. Nãy giờ em đi đảo xung quanh vòng rồi mới ghé anh á. À, có chuyện này em muốn nói với anh. Chuyện gì? Nói đi. Thằng Ba Cao giờ này nghe nói nó rủng đỉnh tiền bạc lắm. Nó khoe với em là nó mới trúng cá độ. Cái thằng đó nó mê cờ bạc hơn là mê gái. Em nghĩ nó có liên quan tới 2 vụ trộm cà phê vừa rồi. Có bằng chứng không?